Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 7 ngày 15 tháng 7 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 8-1. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5-9-9. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4-4-2-6, 7-6-7-5, 8-6-5-2. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 8-3-9-6. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9-9-5-3-2, 8-2-1-6-2, 3-8-8-0-6, 5-6-9-5-8, 9-1-6-5-4, 5-0-7-1-7, 2-7-7-7-0. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 4-5-5-9-5, 5-9-3-2-7. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 0-3-9-8-0. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1-7-4-4-6. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1-3-8-7-2-6. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 1-3-8-7-2-6.